Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ kể cho các bạn nghe sự tích của một chiếc bánh rau câu hoa cương, cũng có thể gọi là tẩm thạch. Trước tiên mình mời các bạn theo dõi cách làm bánh rau câu dâu tằm kem sữa đặc biệt. Mình sẽ xài là 7 gam bột rau câu hiệu Telephone, tương đương với lại 2 muỗng cà phê vung. Mình ngâm nó trong 700 gam nước uống, khuấy rồi mình để nó 30 phút cho nó nở ra. Về thành phần trái cây thì các bạn chọn cái loại trái cây nào cũng được. Mình sẽ chọn trung bình là 350 gam trái cây. Những cái trái cây mình chọn đây đều là những cái trái cây mà có hạt nhỏ nhỏ, để khi mình ăn nó có nó giòn giòn. Các bạn có thể cắt vuông, cắt tròn, cắt dạng hoa tùy theo các bạn. Mình xài một trái thanh long, một trái kiwi, một trái quýt. Mình để sẵn đó thì lát nữa là mình sẽ bỏ vô sau. Rồi đây là cái trái dâu tằm. Mình lựa những cái trái mà rất là chín, cái tay nó dính là nó đen thui lùi luôn á. Mình sẽ lấy cái cọng nó ra, rồi mình không có bỏ máy xay, bởi vì bỏ cái máy xay á thì những cái hạt này nó nát ra luôn, mà nó nát ra thì nó không có được dẻo á. Thành ra mình bỏ qua cái rây, mình chà nó xuống, mình chỉ lấy cái nước juice của nó thôi, rồi bỏ cái hột này đi. Nhiều ha, thì cỡ 150-200 trái cây đó, gọi là trái dâu tằm đó, thì mình lấy được 100ml nước juice của nó. Sau khi ngâm xong cái nước rau câu á, thì mình bắt lên bếp, mình bỏ vô 120g đường và 1 muỗng cà phê vani. Mình khuấy cho đến khi nó sôi, khuấy với lửa trung bình. Khuấy đến khi nó sôi rồi á, thì mình vặn lửa thấp xuống và mình tiếp tục mình khuấy cỡ 5-7 phút, cho đến khi mà mình thấy trên cái vá của cái vá nó không còn cái lấm tấm bột nữa, là hoàn toàn nó tan cái rau câu rồi. Đây là 100ml cái nước juice của cái trái dâu tằm. Mình sẽ dùng cái khung mà có đường kính là 18cm, chiều cao là cỡ 7,5-8cm. Mình lót vô trong đó, mình để một cái ly ở giữa. Đây là cái khung mà cái đáy nó rời á. Các bạn có xài khung đáy dính luôn cũng được. Mình sẽ cho 150g kem béo, tức là heavy whipping cream. Mỗi cái muỗng này là 50ml. Mình lấy 3 muỗng vuông như đầy tràn như vậy là hơn 150, mà kể 150. Với 150 này thì mình cho vô 300 nước rau câu đã nấu rồi đó, là 6 muỗng. 6 muỗng, mà tại vì mình đông nó lưng nó không có đầy, mình cho thêm muỗng nữa. Sau khi cho vô rồi á, thì cái bếp mình vẫn để cho nó ấm á. Khuấy cái này để cho nó trộn đều hai thứ lại, rau câu với lại kem sữa lại, rồi mình cho vô khuôn. Khuôn thì mình lót cái trái cây rồi, bạn có thể lót kiểu nào tùy các bạn. Mình đổ từ từ vô, tại vì cái khuôn này là cái đáy rời á, nếu mình đổ với còn nóng có thể nó hơi bị chảy nước ra ngoài. Còn cái mình đổ từ từ vậy là nó không có chảy hoàn toàn, hoặc không có bị rỉ ra ngoài tí nào hết. Mục đích mình để cái ly ở giữa là mình muốn cho nó lát mình làm ở giữa cái màu khác. Mình có thể bỏ trái cây khác
Đó là, nhưng mà mình không có để ý. Cái ly á là bạn phải chọn cái ly nó thẳng từ trên xuống dưới. Còn cái ly của mình á, cái phần miệng á, nó to hơn phần đáy. Tuy là nó không có to nhiều, nhưng mà đó là sự tích của câu chuyện mình sắp kể gần cuối video. Mình cứ đổ từ từ vô cho đến khi nào mà nó hết cái sữa kem đó thôi. Trên bếp á, thì mình vẫn để lửa warm á, tức là để ấm thôi cho nó khỏi đông. Có nhiều khi mình đổ như kem vô như vậy á, là một số nó sẽ trồi lên á, một số trái cây nó trồi lên, nó thì mình có thể mình dùng đũa gì á, mình sửa lại theo cái nhưng mà tại vì nó là màu đục, thành ra nó nổi cỡ nào cũng được. Mình chỉ muốn cái viền xung quanh là nó có định thôi, chứ còn mấy cái kia nó trôi nổi ở đâu cũng được. Mình xếp cái trái cây dragon này vô, trái thanh long á. Nó có mấy cái hột nhỏ nhỏ giống như cái hạt é, khi mình ăn á, nó cũng ngon lắm, nó giòn giòn. Nhưng mà cái trái dâu tằm á, thì cái hạt nó bự hơn, thành ra mình phải lấy nó ra. Nếu mà các bạn không muốn lấy thì cũng được. Cũng như kiwi mình cũng để nguyên đó, mình đâu có lấy hạt ra, tại vì cái hạt nó nhỏ giống như cái trái thanh long vậy. Mình đổ vô cho nó trái cây cho nó hơi nhiều chút. Mình cũng bỏ mấy cái trái mulberry, tức là trái dâu tằm này vô. Mình lựa những cái trái mà nó đừng có chín rục quá đó. Nếu mà nó chín quá mình bỏ vô á, là nó sẽ ra màu. Rồi chờ cái lớp này nó đóng ván lại, mình phải đổ lớp kế tiếp. Trong khi đó thì mình nhớ giữ lửa cho nó ấm cái rau câu còn lại trong nồi. Nhưng mà nếu mà mình quên đi, mình không có để lửa ấm á, thì cái rau câu nó sẽ bị đông lại. Thì khi mình cái lớp kem sữa này nó khô, nó đóng ván rồi á thì mình sẽ nấu lại cái lớp cái rau câu còn ở trong nồi á. Mình nấu lại, mình cho thêm vô cỡ một muỗng cà phê nước. Rồi bây giờ nó đông rồi đó, thì mình múc, mình thử nó không có pha màu vô. 100ml cái nước juice của cái trái dâu tằm. 100ml thì mình pha với 200 nước rau câu đó. 200 thì mình xài là 4 muỗng. Nhưng mà tại vì mình đông nó không có đầy, bạn thấy không? Thành ra mình cho luôn 5-6 muỗng gì đó. Nó cũng không có cần chính xác lắm. Khi mình cho vô rồi thì mình khuấy nó. Tại vì mình nói thêm quên cái phần này. Cái nước dâu tằm á, thì nó sống. Bạn có thể nấu chung với lại rau câu, nhưng mà vì cái rau câu của mình phải chừa lại cái phần rau trắng, cho nên mình không có thể nấu chung được. Cho nên mình để cái nước dâu tằm đó ở trong cái ly này, mình bỏ microwave cỡ 1 phút cho nó chín đi, cho nó an toàn á. Tại vì mình làm mình bỏ qua rây qua đồ đó, mình sợ ăn đau bụng á. Với lại nấu cho nên nó chắc chắn, mình bỏ vô trong microwave là 1 phút. Tuy là mình đã đẩy nó qua cái rây mịn rồi đó, mà nó vẫn còn lợn cợn á, mình đè nó xuống. Tại vì trong cái chất của cái trái
Dâu tằm á, nó có cái chất betting, nó gọi là chất gì hả, nó giòn giòn, nó dẻo á. Đè nó xuống cho để nó nổi cái ly lên á, tại vì ở phía trong cái ly đó là khoảng trống á, là nó nhẹ hơn, thành ra nó cứ dội lên, thành ra mình để cái đó, mình để cho nó cân bằng lại. Rồi bây giờ cái phần này á thì nó cũng hơi bị đông lại rồi đó, mình cho vô một muỗng cà phê nước, mình nấu lại cho nó tan. Rồi bây giờ mình lấy ra, nó hơi cứng rồi đó, mình chuẩn bị mình lấy ra. Mà bạn coi bây giờ mình lấy, để ý cho kỹ nha, tại vì cái phần miệng ở dưới á, mình không có để ý, mình khi mình lấy ra rồi bị sự cố rồi á, thì mình phải thấy rằng cái miệng nó to hơn, mình kéo hoài nó không có ra. Thì đây bắt đầu có sự tích bánh rau câu Hoa Cương hay là Cẩm Thạch của mình đây. Hoa Cương, Cẩm Thạch thì nó cũng giống nhau, nhưng hơi giống nhau về hình thức, nhưng mà thực ra nó khác. Đó, bạn coi, kéo nó không có lên, nó lên luôn cái phần rau câu mà cái ly kéo không ra khỏi được, tại vì cái miệng nó to hơn á, cái miệng ly á. Rồi ra luôn cả cái bánh luôn, mình lật lại cái bánh rất một cục rồi tiêu tan. Nhưng mà bạn thấy cũng còn đẹp, còn ngon, cho nên mình chế ra một, đó là sự tích cái bánh Hoa Cương đó. Mình cho hai thứ mình trộn chung lại, không có khuấy nghe, mình chỉ nhẹ nhẹ mình cho hai thứ lại. Rồi bởi vì hai cái lớp đó nó đã đông rồi, thì may là mình còn cái phần mà cái ly á, mình còn trong nồi là nước rau câu trong, mình mới đổ nó vô, là cái nước rau câu trong đó nó sẽ làm đông, nó liên kết giữa cái lớp kem với lại cái nước dâu tằm trở lại, thành ra mình cũng có một cái bánh Cẩm Thạch, rau câu Cẩm Thạch. Mình sắp trái cây vô rồi cho nó chìm ở trong cái chất lỏng á. Rồi xong mình để nguội rồi thì mình cũng nạy sơ sơ cái chung quanh á, nó cũng dễ lấy ra lắm, tại vì cái đây là cái khung đáy rời á, mình chỉ khơi chung quanh rồi cái mình lấy cái ly mình đè nó lên, cái ly cái phần mình lột phải để cái phần nhỏ đó, mình đẩy nó lên nó ra rồi. Đó, đây là dù kết quả mà nó không có như ý về hình thức, nhưng mà bánh thì vẫn rất ngon. Cái béo của kem sữa phối hợp với cái chất dẻo của dâu tằm, dẻo mà ngọt nữa, cái giòn của rau câu và các cái hạt nhỏ của những trái thanh long cũng như trái kiwi ấy, mình ăn nó cũng hay lắm. Màu sắc thì cũng ok ha, cái màu nhìn đó ở bên ngoài cái màu nó dễ thương hơn, cái màu nó tím tím mà hồng hồng, nó không, mình không biết cái màu này gọi là cái màu gì luôn đó, bạn thấy không? Nó mình thử ra miếng nhau, nhưng mà cái màu xanh á, thì nó bị nó không còn giữ màu xanh nữa. Bạn thấy nó cũng kết hợp vừa đó, sự tích cái bánh rau câu Hoa Cương của mình đã ra đời là do cái ly đại họa là cái miệng nó to hơn cái đáy, kéo không ra, rồi mình kéo ra mình lật lại, bởi vì khi mà mình để nó chỉ đóng ván thôi, nó chưa đông cứng, thì mình lật trở lại cái là nó bị gãy liền. Rồi mình chia sẻ cái cách làm của mình, dù mình biết rằng những cái
video làm bánh bằng rau câu của mình không biết sao mà rất là ít người xem, nhưng mà mình vẫn thích làm và mình để lại trong cái kho của mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.